Cập nhật căng thẳng châu Âu. Theo Kiev, xảy ra vụ nổ ở vùng giáp biên giới Nga-Ukraine-Belarus. Trong khi đó, vùng biên giới Nga tiếp tục sơ tán cư dân khi khu vực hứng chịu pháo kích. Mỹ công bố gói viện trợ mới trị giá 300 triệu đô la cho Ukraine. Chuyên gia chỉ ra lỗ hổng của phòng không Nga sau vụ bầy đàn UAV tập kích Moscow. Ở diễn biến khác, Tổng thư ký NATO so sánh chiến dịch quân sự của Nga với vụ tấn công kinh hoàng ở Na Uy. Em gái lãnh đạo Kim Jong-un khẳng định Triều Tiên sẽ tăng cường giám sát quân sự bằng vệ tinh. Nhà Trắng đề xuất kênh liên lạc cởi mở sau sự cố chạm trán trên không với Trung Quốc. Hạ viện Mỹ thông qua dự luật nâng trần nợ công. Liên Hợp Quốc cảnh báo làn sóng tháo chạy khỏi Sudan có thể lên đến 1 triệu người. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Xin chào quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những cập nhật mới nhất liên quan đến căng thẳng ở châu Âu cùng các diễn biến xoay quanh chính trường thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Sky News ngày 31 tháng 5 dẫn lời cơ quan biên phòng nhà nước Ukraine thông báo các binh sĩ Nga đã cho nổ tung một con đường nối thành phố Chernihiv của nước này với thành phố Bryansk của Nga. Nói với Ukrainska Pravda rằng quân đội Nga có thể làm như vậy vì lo ngại bị Ukraine tấn công. Nhưng vị quan chức khẳng định Ukraine không phải là kẻ xâm lược. Như tôi đã nhấn mạnh, quốc gia chúng tôi chỉ phòng thủ và chúng tôi không cần thành phố Bryansk, ông Zemchenko nói. Trong một đoạn video do cơ quan biên phòng Ukraine đăng tải, một vụ nổ đã xảy ra tại một ngã ba ở cửa khẩu Shenivka, nơi giáp biên giới ba nước Ukraine, Nga và Belarus. Trong khi đó, Tổng thống Belgorod, ông Vyacheslav Gladko ngày 31 tháng 5 thông báo chính quyền sẽ tiến hành sơ tán nhiều phụ nữ và trẻ em trong tuần này khi vùng biên giới Nga liên tục hứng chịu pháo kích. Vào thứ Tư, khoảng 300 trẻ em đã được sơ tán từ Belgorod đến khu vực Ronets. Thống đốc nói thêm, 200 người, bao gồm phụ nữ, trẻ em và người cao tuổi, sẽ được sơ tán đến thành phố Penza vào ngày 1 tháng 6. Sau đó, 600 trẻ em sẽ được gửi đến hai thành phố Yaroslav và Kaluga vào ngày 3 tháng 6. Vị thống đốc cũng cho biết, các thành phố như Lipetsk và Tomsk cũng đã chấp nhận thêm hàng trăm người sơ tán. Một trung tâm điều phối do Moscow thành lập ngày 31 tháng 5 thông báo 5 người thiệt mạng và 19 người bị thương khi Ukraine pháo kích một ngôi làng ở khu vực Luhansk, nơi Nga kiểm soát. Theo trung tâm, lực lượng Ukraine đã dùng bệ phóng tên lửa HIMARS để tấn công một trang trại gia cầm ở làng Karpaty. Một lán trại của công nhân xây dựng và các phương tiện cũng bị ảnh hưởng. Hiện Reuters chưa thể xác minh độc lập các báo cáo trên. Moscow hiện kiểm soát gần như toàn bộ khu vực Luhansk, miền đông Ukraine. Theo một nhân chứng, lực lượng quân đội không hiện diện ở quanh khu làng trên. Igor, một người dân địa phương chia sẻ, rất may vì hầu hết các công nhân đã di chuyển đến một địa điểm khác vì trời mưa, nếu không hậu quả sẽ nghiêm trọng hơn. Hiện phía Ukraine chưa đưa ra bình luận về báo cáo trên. Kiev hầu như không công khai nhận trách nhiệm về các cuộc tấn công và lãnh thổ do Nga kiểm soát ở Ukraine hoặc ở Nga. Cả hai bên đều phủ nhận nhắm mục tiêu vào dân thường. TASS ngày 1 tháng 6 dẫn lời chuyên gia quân sự Michael Clark nhận định Ukraine có thể mất sự ủng hộ của phương Tây nếu tiếp tục tấn công Moscow. Nói với đài Sky News, cựu giám đốc Viện Nghiên cứu Quốc phòng và An ninh Hoàng gia Rusi ở London còn cho rằng các cuộc tập kích bằng máy bay không người lái UAV là một phần của cuộc phản công của Ukraine. Họ đang thuận buồm xuôi gió và nếu mất đi sự ủng hộ của phương Tây, họ sẽ thua cuộc, ông Clark cho hay. Theo vị chuyên gia, giới lãnh đạo phương Tây sẵn sàng chấp nhận việc Ukraine tấn công vào các nhà máy lọc dầu bên trong lãnh thổ Nga, nhưng các đợt tập kích vào Moscow sẽ khiến Nga có lý do để coi mình là nạn nhân của một cuộc xâm lược. Ông lưu ý, dù Ukraine có thể không sử dụng vũ khí phương Tây trong các vụ tấn công như vậy, nhưng các đợt tập kích nhắm vào thủ đô Nga sẽ đặt người dân phương Tây vào một tình huống khó xử. Trước đó, Kiev đã đảm bảo với Washington rằng sẽ không sử dụng vũ khí phương Tây để tấn công lãnh thổ Nga. Nga cáo buộc Ukraine đứng sau vụ bầy đàn UAV tập kích Moscow vào ngày 30 tháng 5. Theo Bộ Quốc phòng Nga, tổng cộng 8 UAV đã được triển khai, 5 trong số đó bị bắn hạ và 3 chiếc bị hệ thống tác chiến điện tử chế áp. 2 người cần hỗ trợ y tế nhưng không phải nhập viện. Một số tòa nhà bị hư hại nhẹ.
Phản ứng với vụ tấn công ở Moscow, Ngoại trưởng Anh James Cleverly tuyên bố Ukraine có quyền tự vệ khi thực hiện các cuộc tấn công vào sâu bên trong biên giới Nga. Trong khi đó, người phát ngôn Nhà Trắng Karine Jean-Pierre nói rằng Mỹ không ủng hộ Ukraine tấn công bên trong lãnh thổ Nga. Ngoài ra, người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby cho biết chính quyền Tổng thống Biden không biết ai đứng sau vụ tập kích. Theo ông, Mỹ không có thông tin cụ thể để kết luận ai là bên chịu trách nhiệm, đồng thời nói rõ rằng Ukraine đã phủ nhận trách nhiệm. Khi được hỏi liệu vụ tấn công có phải là một phần của cuộc phản công mùa xuân của Ukraine hay không, ông Kirby nói, quân đội Ukraine sẽ là bên giải thích thời điểm và cách thức phản công của họ. Chúng tôi không chỉ họ phải tấn công ở đâu, và Mỹ không ủng hộ các vụ tấn công bên trong lãnh thổ Nga, ông Kirby nói thêm. Liên quan đến các biện pháp hỗ trợ bổ sung cho Kyiv, chính quyền Tổng thống Biden vừa công bố gói viện trợ trị giá 300 triệu đô la cho Ukraine, tập trung vào các hệ thống phòng không để giúp quốc gia này chống lại các cuộc oanh kích của Nga. CNN ngày 1 tháng 6 cho hay, trong gói hỗ trợ này, lần đầu tiên Mỹ cung cấp cho Ukraine các tên lửa không đối không AIM-7 dẫn đường bằng radar. Vẫn chưa rõ liệu các tên lửa không đối không thế hệ trước đã được điều chỉnh cho phù hợp với các máy bay chiến đấu thời Liên Xô của Ukraine hay chưa. Nếu có thể điều chỉnh, các tên lửa thế hệ trước của Mỹ sẽ được sử dụng triển khai bằng chiến đấu cơ cùng với hệ thống trên mặt đất. Theo CNN, gói viện trợ mới cũng bao gồm các loại đạn dành cho hệ thống máy bay không người lái. Một quan chức Mỹ mô tả loại đạn này giống như loại đạn dùng cho súng cối và có thể được thả từ máy bay không người lái. Mỹ cũng sẽ cung cấp cho Ukraine các tên lửa bổ sung cho hệ thống phòng không Patriot, khi một trong số hệ thống Patriot đã bị tên lửa siêu thanh của Nga phá hủy vào đầu tháng 5. Ngoài ra, các hệ thống phòng không Avenger và hệ thống phòng không Stinger cũng được gửi thêm. Trong dòng tweet đăng tải trên mạng xã hội, Tổng thống Volodymyr Zelensky gửi lời cảm ơn và cho biết gói viện trợ của Mỹ vô cùng quan trọng và kịp thời, là minh chứng cho sự hỗ trợ không mệt mỏi của Hoa Kỳ dành cho Ukraine. Theo CNN, từ khi xảy ra xung đột, Mỹ đã cung cấp hơn 37 tỷ đô la viện trợ quân sự cho Ukraine, và đây là gói viện trợ thứ 39 dành cho chính quyền Kyiv. Được biết, quyết định gửi đạn sử dụng cho máy bay không người lái của Mỹ được đưa ra trong bối cảnh các thành phố của Nga vừa hứng chịu một loạt các cuộc tấn công từ UAV trong những ngày gần đây, bao gồm các tòa nhà dân cư ở Moscow và 2 nhà máy lọc dầu ở miền nam nước Nga. Các quan chức Mỹ chưa xác định ai đã phát động các cuộc tấn công, nhưng các tình báo Hoa Kỳ tin rằng Ukraine đứng sau vụ tấn công bằng UAV và Điện Kremlin vào đầu tháng 5. Trong cuộc họp báo ngày 31 tháng 5, Nhà Trắng cũng nhắc lại quan điểm của Mỹ không ủng hộ các cuộc tấn công vào lãnh thổ Nga, đặc biệt là với các thiết bị do Hoa Kỳ cung cấp. Theo AP, giới quan sát quân sự nhận định máy bay không người lái UAV được sử dụng trong các cuộc tấn công ở Moscow vừa qua tương đối thô sơ và rẻ tiền, nhưng có tầm hoạt động lên tới 1.000 km. Các chuyên gia dự đoán sẽ có nhiều cuộc tấn công xảy ra nữa trong thời gian tới. Mark Kensian, cố vấn cấp cao của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế, lưu ý rằng các UAV có thể tiếp cận Moscow mà không bị phát hiện một phần là vì hệ thống phòng không của Nga chủ yếu tập trung chống lại các vũ khí tinh vi hơn. Các hệ thống phòng không của Nga được định hướng để đánh chặn tên lửa đạn đạo, máy bay ném bom, nhưng không phải UAV tầm ngắn. Những UAV này có thể bay rất thấp trên mặt đất và lực lượng phòng không của Nga không được thiết kế để ngăn chặn chúng, ông Kensian nói với AP. Theo chuyên gia, quân đội Nga có thể sẽ di chuyển một số khí tài phòng không ra khỏi tiền tuyến để bảo vệ Moscow. Tuy nhiên, động thái này sẽ làm suy yếu quân đội Nga, đặc biệt là khi Ukraine chuẩn bị phản công, ông Kensian nhận xét thêm. Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg vào hôm 31 tháng 5 đã so sánh chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine với các cuộc tấn công của Anders Behring Breivik, một kẻ cực đoan cực hữu ở Na Uy vào năm 2011. Ông Stoltenberg, khi đó là Thủ tướng Na Uy, nhớ lại vụ tấn công kinh hoàng đã khiến 77 người thiệt mạng, chủ yếu là thiếu niên. Ông nói với các ngoại trưởng NATO rằng, ở cả hai sự kiện có giá trị tấn công đều là dân chủ, tự do, sự đa dạng về tư tưởng, quan điểm hoặc niềm tin. Na Uy ngày 31 tháng 5 đã tiếp đón các ngoại trưởng NATO khi liên minh tìm cách thu hẹp sự chia rẽ giữa các thành viên liên quan đến lá đơn gia nhập NATO của Ukraine. Trong khi đó, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron vào hôm 31 tháng 5 đã ca ngợi nỗ lực chiến đấu của Ukraine, nhưng ông bày tỏ nghi ngại về khả năng hội nghị thượng đỉnh NATO sẽ chấp nhận lá đơn xin gia nhập liên minh của Ukraine. Các thành viên sẽ dự cuộc họp vào tháng 7 tới tại thủ đô của Litva. Tôi không chắc chúng ta sẽ đạt đồng thuận về tư cách thành viên tại hội nghị Vilnius. Nhà lãnh đạo phát biểu tại một hội nghị an ninh ở Bratislava, Slovakia.
đồng thời kêu gọi NATO cung cấp cho Ukraine những đảm bảo an ninh đầy đủ. Bên cạnh đó, thì ông Macron cũng cho biết các lệnh trừng phạt đối với Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko vào năm 2020 đã đẩy Belarus xích lại gần Nga hơn. Theo ông, thì cần tiếp tục gây áp lực để ngăn việc Belarus tham gia vào xung đột ở Ukraine. Chuyển sang thông tin liên quan đến khu vực Đông Á, sau vụ phóng vệ tinh thất bại của Triều Tiên, em gái nhà lãnh đạo Kim Jong-un cho biết vệ tinh do thám quân sự của Bình Nhưỡng sẽ sớm đi vào quỹ đạo và quốc gia này sẽ tập trung vào công tác giám sát quân sự trong thời gian tới. Theo tuyên bố được hãng truyền thông KCNA đăng tải vào ngày 1 tháng 6, bà Kim Yo-young cho biết Triều Tiên sẵn sàng hành động để bảo vệ chủ quyền và lợi ích lãnh thổ. Em gái Chủ tịch Kim Jong-un cũng cho rằng những lời chỉ trích về vụ phóng vệ tinh của Triều Tiên là tự mâu thuẫn vì Mỹ và các quốc gia khác đã phóng hàng nghìn phương tiện lên không gian. Được biết, những phát ngôn của bà Kim Yo-young được nêu ra sau thất bại của một vụ phóng vệ tinh của Triều Tiên trong ngày 31 tháng 5. Vụ phóng dường như diễn ra vội vàng và có thể cần ít nhất vài tuần để khắc phục sự cố tên lửa. Một nhà lập pháp Hàn Quốc dẫn thông tin từ cơ quan tình báo quốc gia này cho biết. Trong một lần thừa nhận thất bại hiếm hoi của Triều Tiên, KCNA đưa tin một tên lửa mang theo vệ tinh trinh sát quân sự có tên Malayong-1 đã rơi xuống biển sau một sự cố xảy ra. KCNA cũng công bố hình ảnh cho thấy tên lửa Cholima-1 đã được sử dụng trong vụ phóng vệ tinh lần này. Các quốc gia bao gồm Hàn Quốc, Nhật Bản và Hoa Kỳ đồng loạt lên tiếng chỉ trích Triều Tiên sau vụ phóng vệ tinh. Trong khi đó, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cho rằng bất kỳ vụ phóng nào của Bình Nhưỡng sử dụng công nghệ tên lửa đạn đạo đều vi phạm các nghị quyết của Hội đồng Bảo an. Liên quan đến quan hệ ngoại giao giữa Mỹ và Trung Quốc, Reuters ngày 1 tháng 6 dẫn lời phát ngôn viên an ninh quốc gia Nhà Trắng John Kirby nhấn mạnh cần phải thiết lập kênh liên lạc cởi mở giữa Washington và Bắc Kinh sau khi một máy bay chiến đấu của Trung Quốc được cho là đã thực hiện một động tác gây hấn không cần thiết gần một máy bay quân sự của Hoa Kỳ trên Biển Đông. Theo thông tin từ Bộ Chỉ huy Quân sự Hoa Kỳ ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, cuộc diễn tập của một máy bay J-16 của Trung Quốc đã xảy ra vào tuần trước, khiến cho một máy bay RC-135 của Hoa Kỳ phải bay sát qua vùng nhiễu động của chiếc J-16 này. Phát ngôn viên Đại sứ quán Trung Quốc tại Washington, ông Lưu Bằng Vũ, không bình luận về các chi tiết cụ thể, nhưng nói rằng trong một thời gian dài, Hoa Kỳ cũng thường xuyên triển khai máy bay và tàu để do thám, áp sát, gây nguy hiểm nghiêm trọng cho an ninh quốc gia của Trung Quốc. Được biết, vào thời điểm này, thì mối quan hệ giữa Mỹ và Trung Quốc vẫn rất căng thẳng với sự cạnh tranh trên nhiều lĩnh vực. Trong khi đó, những bất đồng giữa hai quốc gia về vấn đề nhân quyền và đảo Đài Loan cũng chưa có hướng giải quyết. Đài NBC đưa tin, Hạ viện Mỹ tối ngày 31 tháng 5 theo giờ địa phương đã bỏ phiếu thông qua dự luật nâng trần nợ công. Với 314 phiếu thuận và 117 phiếu chống, Hạ viện Mỹ đã thông qua dự luật nâng trần nợ công tới ngày 1 tháng 1 năm 2025. 71 hạ nghị sĩ Cộng hòa và 46 hạ nghị sĩ Dân chủ đã bỏ phiếu không ủng hộ dự luật. Dự luật này còn cần Thượng viện Mỹ thông qua trước khi được trình lên Tổng thống Joe Biden để ký thành luật. Theo phát ngôn viên Nhà Trắng Karine Jean-Pierre, Tổng thống kỳ vọng sẽ nhận được dự luật trước ngày 5 tháng 6, tránh nguy cơ Mỹ vỡ nợ lần đầu tiên trong lịch sử. Liên quan đến cuộc bầu cử sắp tới của Mỹ, cựu Phó Tổng thống Đảng Cộng hòa Mike Pence, người đã khiến ông Donald Trump phẫn nộ vì từ chối ủng hộ lật ngược kết quả bầu cử năm 2020, sẽ tham gia cuộc đua Tổng thống vào năm 2024. Reuters vào ngày 1 tháng 6 cho hay ông Pence sẽ khởi động chiến dịch bằng một đoạn video và một bài phát biểu tại bang Iowa. Được biết là một nhân vật trung thành với quan điểm bảo thủ xã hội, ông Pence từng là người thân cận của ông Trump trong suốt thời gian vị cựu Tổng thống tại nhiệm. Tuy nhiên, thì ông Pence ngày càng xa cách với cựu Tổng thống Đảng Cộng hòa kể từ thất bại trong cuộc bầu cử năm 2020. Ông Pence cho rằng việc cựu Tổng thống Trump khuyến khích những kẻ bạo loạn tấn công Điện Capitol của Hoa Kỳ vào ngày 6 tháng 1 năm 2021 đã khiến ông cảm thấy khó chịu và gia đình của ông gặp nguy hiểm. Hiện tại thì ông Trump đang dẫn đầu trong cuộc bỏ phiếu của Đảng Cộng hòa, nhưng vẫn đang có đến 6 ứng cử viên được tuyên bố, một yếu tố có thể gây chia rẽ theo hướng bất lợi cho cựu Tổng thống. Đến lúc này, theo kết quả thăm dò của Real Clear Politics, tỷ lệ ủng hộ trung bình của ông Pence trong Đảng Cộng hòa là dưới 4% so với tỷ lệ 53% của ông Trump. Reuters cho hay ông Pence vẫn đang tiếp tục ủng hộ nhiều chính sách của ông Trump, đồng thời thể hiện mình là một người thay thế với thái độ chừng mực và hướng đến sự đồng thuận. Ông Pence cũng gửi lời kêu gọi trực tiếp hơn đến cộng đồng Cơ đốc giáo theo đạo Tin lành. Trong những tháng gần đây thì ông đã dành nhiều thời gian để đi thăm các nhà thờ lớn trên khắp nước Mỹ. Theo Reuters, thành công của ông Pence sẽ phụ thuộc vào việc liệu ông có thể thu hút được đủ những người ủng hộ các chính sách của ông Trump để thiết lập một liên minh hiệu quả hay không, khi những người này từng quay lưng bởi những lời lẽ và hành vi của vị cựu Tổng thống.
Bên cạnh đó, thì ông Pence, cựu thống đốc bang Indiana và cựu lãnh đạo Hạ viện Hoa Kỳ cũng phải đối mặt với bài kiểm tra về độ tin cậy của các cử tri Đảng Cộng Hòa khi những lá phiếu có chiều hướng nghiêng về các ứng viên của đảng khác. Thủ tướng Anh Rishi Sunak sẽ hội đàm với Tổng thống Mỹ Joe Biden vào tuần tới. Nội dung thảo luận tập trung vào cải thiện quan hệ kinh tế và cách duy trì hỗ trợ quân sự cho Ukraine trong cuộc xung đột với Nga. Theo Reuters, phát ngôn viên chính phủ Anh cho biết là Thủ tướng Sunak sẽ thăm Washington trong ngày 8 và ngày 9 tháng 6. Ông Sunak sẽ gặp Tổng thống Biden, các nhà lập pháp và các lãnh đạo doanh nghiệp Mỹ, nhưng không lên kế hoạch đàm phán về việc thỏa thuận thương mại tự do. Thủ tướng Sunak sẽ có chuyến thăm chính thức đầu tiên tới Washington kể từ khi nhậm chức vào tháng 10. Nhà lãnh đạo Anh mong muốn củng cố mối quan hệ với Hoa Kỳ sau nhiều biến động do việc Anh rời Liên minh châu Âu năm 2020. Theo Reuters, chính quyền ông Biden tỏ ra không mấy quan tâm đến việc đàm phán một hiệp định thương mại tự do với Vương quốc Anh, hiệp định mà những người Anh ủng hộ Brexit xem là lợi ích chính để rời khỏi EU. Người phát ngôn của ông Sunak vào hôm 30 tháng 5 cho biết hai nhà lãnh đạo trước mắt sẽ tập trung vào việc giảm các rào cản thương mại. Nhà Trắng cho biết trong một tuyên bố rằng hai nhà lãnh đạo cũng sẽ thảo luận về tình hình ở Bắc Ireland thuộc Vương quốc Anh, nơi chứng kiến biến động chính trị trong hơn một năm qua. Giám đốc điều hành hãng xe điện Tesla tỷ phú Elon Musk vào hôm 31 tháng 5 đã đến Bộ Thương mại Trung Quốc trong ngày thứ hai có chuyến thăm tới đất nước tỷ dân này. Ông Musk rời khách sạn buổi sáng cùng với giám đốc phụ trách quan hệ công chúng của Tesla ở Trung Quốc, bà Red Tao, người đứng đầu bộ phận sản xuất toàn cầu Tom Du. Xe của ông Musk sau đó được nhìn thấy bên ngoài Bộ Thương mại ở Bắc Kinh. Các nguồn tin cho biết ông Musk dự kiến sẽ gặp các quan chức cấp cao của Trung Quốc và thăm nhà máy của Tesla ở Thượng Hải vào cuối tuần này, dù kế hoạch chi tiết không được tiết lộ. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ning cho biết Trung Quốc đã công bố thông tin về các cuộc họp có sự tham gia của doanh nhân Mỹ Elon Musk và bà không có thêm thông tin để bổ sung trong cuộc họp báo thường kỳ vào ngày 31 tháng 5. Trước đó, bà Mao Ning cho biết chúng tôi rất vui khi thấy các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư và thành lập cơ sở kinh doanh tại Trung Quốc, tăng cường sự hiện diện tại thị trường Trung Quốc và chia sẻ cơ hội phát triển. Trung Quốc là thị trường lớn thứ hai của Tesla sau Mỹ và nhà máy ở Thượng Hải là trung tâm sản xuất lớn nhất của hãng công nghệ này. Dự luật về tổ chức trưng cầu dân Ý ở Úc để công nhận người bản địa đã vượt qua rào cản đầu tiên ở Quốc hội Úc vào hôm 31 tháng 5 khi Hạ viện thông qua. Sắp tới thì cuộc trưng cầu dân Ý ở Úc sẽ được tổ chức có thể trong thời gian tới từ tháng 10 đến tháng 12. Vấn đề bỏ phiếu là việc thành lập một ủy ban có tên tiếng nói đến Quốc hội, đảm nhận vai trò cố vấn cho Quốc hội trong những vấn đề ảnh hưởng tới người bản địa Úc và cư dân ở đảo Torres Strait. Vừa qua, trong một cuộc bỏ phiếu cuối cùng ở Hạ viện, 121 nhà lập pháp đã ủng hộ dự luật, trong khi 25 nghị sĩ bỏ phiếu chống, bao gồm các thành viên của Đảng Quốc gia và Đảng Tự do, phe đối lập chính. Các nhà lập pháp vỗ tay và reo hò khi những con số cuối cùng của cuộc bỏ phiếu được xướng lên. Dự luật vẫn cần được thông qua tại Thượng viện vào tháng tới và sau đó chính phủ sẽ ấn định ngày bầu cử. Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn ngày 29 tháng 5 ước tính có khoảng 1 triệu người có thể chạy trốn khỏi Sudan trước tháng 10 năm nay. Ông Filippo Grandi đồng thời cảnh báo cuộc xung đột ở quốc gia Bắc Phi có nguy cơ làm gia tăng nạn buôn người và phát tán vũ khí trên khắp khu vực. Kể từ khi xung đột nổ ra giữa quân đội Sudan và lực lượng hỗ trợ nhanh RSF vào giữa tháng 4, có hơn 350.000 người đã chạy trốn qua biên giới Sudan, hầu hết hướng đến Ai Cập, Chad và Nam Sudan. Trong khi đó, hơn 1 triệu người đã phải di rời ở Sudan, nơi giao tranh ác liệt đã tàn phá các khu dân cư của thủ đô Khartoum và bạo lực cũng bùng phát ở khu vực phía tây Darfur. Theo Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn, khoảng 800.000 người Sudan và 200.000 người thuộc các quốc tịch khác sẽ rời Sudan trong hơn 6 tháng. Ông nói, dự báo này còn khá thận trọng. Khi xung đột nổ ra, tôi không tin rằng tình hình sẽ nghiêm trọng đến mức này. Nhưng bây giờ thì tôi đã bắt đầu lo lắng. Các quốc gia giáp với Sudan, bao gồm Nam Sudan, Cộng hòa Trung Phi, Ethiopia và Libya, tất cả đều đang chật vật với những cuộc xung đột của chính họ. Theo Cao ủy Liên Hợp Quốc, khi luật pháp và trật tự ở Sudan bị suy yếu và rất nhiều người tuyệt vọng muốn tìm kiếm tương lai, quốc gia Bắc Phi này sẽ là mảnh đất màu mỡ cho nạn buôn người và phát tán vũ khí. Chúng tôi đã thấy vấn đề này ở Libya. Chúng tôi không muốn điều đó lặp lại bởi vì các cuộc khủng hoảng và vấn đề nhân đạo sẽ càng gia tăng, ông Grandi nói thêm. Liên Hợp Quốc đã kêu gọi 470 triệu đô la cho hoạt động hỗ trợ người tị nạn sau khủng hoảng Sudan. Ông Grandi cho biết, cộng đồng quốc tế đang tập trung nhiều hơn vào Ukraine và không dành đủ sự quan tâm cho tình hình ở Sudan. Ông cảnh báo cuộc khủng hoảng có thể gây bất ổn cho toàn khu vực và lan rộng hơn nữa, giống như những gì mà xung đột ở Ukraine gây ra tại châu Âu.
Vị quan chức nói thêm, Liên Hợp Quốc đang cố gắng thiết lập sự hiện diện ở thị trấn Wadi Halfa phía bắc Sudan, nơi nhiều nam giới Sudan ở độ tuổi từ 16 đến 50 gặp khó khăn khi xin thị thực vào Ai Cập. Nhưng ông không chắc chắn khi nào điều này có thể thực hiện được. Được biết, phụ nữ, trẻ em và người già không cần thị thực để vào Ai Cập. Kể từ khi cuộc xung đột bắt đầu, gần 160.000 người đã vượt biển từ Sudan sang Ai Cập, nơi vốn tập trung một cộng đồng lớn người Sudan. Uganda ngày 29 tháng 5 đã thông qua một trong các luật chống cộng đồng LGBTQ cứng rắn nhất thế giới, khiến phương Tây lên án kịch liệt. Luật mới quy định 20 năm tù cho tội cổ súy đồng tính luyến ái, cũng như hình phạt tử hình cho một số tội danh khác. Theo Reuters, Tổ chức Nhân quyền Quốc tế, Tổ chức Ân xá Quốc tế đã cùng với hàng chục nhóm xã hội khác đã lên án luật này. Nhà vận động Christian Rumu nói với Reuters, luật này không chỉ tác động đến các thành viên LGBTQ+ ở Uganda, mà còn ảnh hưởng đến cộng đồng này ở những quốc gia khác trong khu vực. Càng nhiều quốc gia ủng hộ những dự luật này thì cộng đồng LGBT càng bị ảnh hưởng. Nó cũng sẽ tác động đến các chính trị gia và quốc gia khác, Christian Rumu nói. Masafo Okwara, một luật sư của Tổ chức Ân xá Quốc tế, tin rằng luật mới sẽ tạo ra thêm làn sóng tấn công vào nhóm LGBTQ+ ở Uganda. Luật mới sẽ tạo ra làn sóng đe dọa, biện minh cho các vi phạm nhân quyền đối với một cộng đồng vốn đã bị gạt ra ngoài lề xã hội, Masafo nói thêm. Bảy tiểu bang Mỹ dọc sông Colorado trong tháng 5 đã đạt được một thỏa thuận với chính quyền Tổng thống Joe Biden nhằm tiết kiệm nước. Đây là một thỏa thuận lịch sử nhằm ngăn chặn các vấn đề về nguồn nước cho các thành phố lớn như Los Angeles và Phoenix, cũng như đối với nông dân. Theo thỏa thuận, các bang Arizona, California và Nevada sẽ lấy ít hơn 3,7 tỷ mét khối nước từ con sông cho đến cuối năm 2026, theo Bộ Nội vụ Mỹ. Đổi lại, 3 tiểu bang sẽ nhận khoản bồi thường xấp xỉ 1,2 tỷ đô la, tờ Washington Post cho hay. Sau gần một năm đàm phán, thỏa thuận trên có mục đích ngăn mực nước giảm xuống mức nguy hiểm ở hồ Powell và Meade, hai hồ chứa lớn nhất của Mỹ. Sarah Porter, giám đốc của Trung tâm Chính sách nước Kiel tại Đại học bang Arizona cho biết, nếu thỏa thuận không đạt được, hậu quả có thể trở nên thảm khốc. Thỏa thuận giúp tiết kiệm rất nhiều nước ở hồ Meade. Ngoài ra, Arizona và Las Vegas cũng tự nguyện cắt giảm việc sử dụng. Thỏa thuận sẽ giúp tiết kiệm 3,7 tỷ mét khối nước, nhưng liệu nhiêu đó sẽ đủ không? Điều này chỉ có thời gian mới trả lời được. Chúng ta phải xem tình hình trong thời gian tới. Chính bản thỏa thuận đã thừa nhận rằng chúng ta có thể rơi vào vùng nguy hiểm một lần nữa, bà Sarah Porter nói thêm. Các hướng dẫn hoạt động cho thỏa thuận mới dự kiến sẽ được Bộ Nội vụ Mỹ đưa ra vào tháng 6. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thời sự quốc tế. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.